Xin kính chào quý vị, tôi là Vân Trường. Quý vị đang theo dõi bản tin nhận định thị trường cá ngừ của Vasep, số phát hành tháng 9 năm 2024. Hôm nay chúng tôi sẽ trao đổi với bà Vân Hà, chuyên gia về thị trường cá ngừ. Chủ đề buổi trao đổi ngày hôm nay là doanh nghiệp và ngư dân lao đao vì quy định kích cỡ tối thiểu khi đánh bắt cá ngừ vằn. Thưa bà Vân Hà, xin bà hãy cho biết tình hình xuất khẩu cá ngừ trong tháng 8 như thế nào? Hiện tại thì xuất khẩu cá ngừ của Việt Nam vẫn đang tiếp tục tăng trong tháng 8. Tuy nhiên thì tốc độ tăng trưởng đang chậm lại. Cụ thể thì giá trị xuất khẩu trong tháng này chỉ đạt 90 triệu đô, tăng 3% so với cùng kỳ. Trong tháng này thì giá trị xuất khẩu các nhóm sản phẩm cá ngừ đóng hộp đang sụt giảm. Về thị trường thì xuất khẩu cá ngừ sang Mỹ đang chậm lại, trong khi đó thì xuất khẩu sang EU đang sụt giảm. Theo tôi được biết, ngành cá ngừ đang gặp khó khăn vì một số quy định bất cập tại Nghị định số 37 năm 2024. Vậy thì bà có thể nói rõ hơn về vấn này được không? Theo quy định của chính phủ thì kể cả từ ngày 19 tháng 5 năm 2024, cá ngừ vằn được phép khai thác phải có chiều dài tối thiểu là 50 cm. Nếu dưới kích cỡ này thì doanh nghiệp sẽ không được phép thu mua, chế biến và xuất khẩu. Và chính vì lý do này mà hiện tại là đã 3 tháng vụ cao điểm của khai thác cá ngừ vằn thì của ngư dân Việt Nam, nhưng mà doanh nghiệp thì vẫn đang phải ngừng thu mua nguyên liệu cá ngừ vằn khai thác trong nước. Do là cá ngừ từ khai thác không đảm bảo được kích cỡ 100% đạt trên nửa mét trở lên. Và hầu hết thì tại các cảng cá hiện nay thì đang ngừng xác nhận các lô hàng cá ngừ vằn do kích cỡ khai thác nhỏ hơn quy định của Nghị định 37. Mà cá ngừ vằn hiện tại là chiếm tới 85% sản lượng khai thác cá ngừ của ngư dân Việt Nam, đặc biệt là ở miền Trung. Đây cũng là nguồn nguyên liệu chính để sản xuất cho các sản phẩm chế biến và đóng hộp của Việt Nam, để tận dụng được các cái ưu đãi thuế quan trong các hiệp định thương mại tự do, đặc biệt là hiệp định thương mại tự do của Việt Nam với EU, gọi tắt là EVFTA. Có thể thấy là hiện tại là các quy định này đang ảnh hưởng sâu sắc tới các ngư dân và doanh nghiệp Việt Nam. Một bộ phận ngư dân ở miền Trung sẽ phải dừng việc đi biển, đời sống của ngư dân sẽ bị ảnh hưởng lớn. Còn các doanh nghiệp thì hiện đang đứng trên nguy cơ bị mất thị trường lớn như thị trường EU, do không có thể tích trữ được cá ngừ vằn để chuẩn bị cho mùa sản xuất cuối năm và để cung ứng cho thị trường châu Âu vào đầu năm 2025 sau khi mà hạn ngạch ưu đãi thuế quan được khởi động lại. Vậy không biết ở các nước khác thì họ có những quy định nào liên quan đến kích cỡ cá ngừ được phép khai thác không thưa bà? Hiện tại thì theo tôi được biết là Ủy ban nghề cá Trung Tây Thái Bình Dương và cả các tổ chức quản lý nghề cá khu vực khác đều không quy định kích thước được phép khai thác hay không được phép khai thác đối với cá ngừ vằn, mà họ chỉ quản lý theo hạn ngạch khai thác. Ngay cả chính EU thì cũng đang không có quy định về kích thước khai thác tối thiểu đối với cá ngừ vằn. Các tàu cá của Tây Ban Nha và các nước EU vẫn đánh bắt cá ngừ vằn dưới 1 cân. EU thì họ bảo vệ nguồn lợi hải sản bằng cách biện pháp như là hạn ngạch, thời gian cấm biển, nghề khai thác, chứ không thuần túy là chỉ bằng kích thước tối thiểu. Điều đáng nói ở đây là cá ngừ là loài di cư, mà trong khi tàu cá của Việt Nam thì không được phép khai thác, thì các tàu theo quy định về kích thước tối thiểu nói trên thì các tàu của các nước lân cận vẫn đang được phép khai thác. Do đó đây sẽ là một hạn chế của Việt Nam. Vâng, vậy bà có nhận định như thế nào về tình hình xuất khẩu cá ngừ trong những tháng tới? Hiện tại thì các doanh nghiệp đang sử dụng nốt nguồn nguyên liệu tồn kho từ trước và nguyên liệu nhập khẩu. Việc chuyển sang sử dụng nguyên liệu nhập khẩu sẽ khiến cho các sản phẩm của Việt Nam giảm sức cạnh tranh do bị áp thuế cao. Do đó thì điều này dự kiến sẽ tác động tới xuất khẩu cá ngừ trong những tháng tới, đặc biệt là cá ngừ đóng hộp. Tôi dự báo là xuất khẩu cá ngừ sẽ tiếp tục tăng trưởng chậm trong những tháng cuối năm, hay thậm chí là có thể giảm nếu những vướng mắc kể trên không được sớm tháo gỡ. Xin trân trọng cảm ơn bà với những thông tin mà bà đã chia sẻ về chủ đề ngày hôm nay. Xin cảm ơn quý vị đã theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại trong những bản tin tiếp theo của Vasep.